hòn đá triết học. These are internal signs that you see in the astral or mental plane that reflect your internal process and the state of your internal energies, your internal chi and jing. Đây là những cái dấu hiệu mà ở bên trong mà mình sẽ nhận được từ cõi cảm xúc và cõi lý trí, và cái đấy nó phản ánh cái trạng thái ở bên trong của mình. Mm-hmm. So it'd be very interesting talk. I have to meet with you, Hans, to talk a little bit about how to present this. So. Đấy là một chủ đề rất là hay. Okay. Thêm anh Han. All right. So there's something I want to just finish up from last week. We were talking about practicing with Karma Mudra. Thì có một phần mà từ tuần trước thầy muốn nói xong, đấy là cái việc thực hành với Karma Mudra. To practice Karma Mudra, you want to think of it, your marriage, your relationship, almost like in this way. Để thực hành Karma Mudra thì mình sẽ nhìn nhận cái mối quan hệ của mình theo cái cách này. So listen carefully what I'm going to tell you, because what I'm going to tell you is based on a lot of my own mistakes. Thầy muốn các bạn để ý những gì thầy sắp nói, bởi vì là những cái gì mà thầy sắp nói là dựa trên những cái lỗi mà thầy đã mắc phải. So a very important element is when we're in a marriage and we understand the Gnostic work, we have to try very hard to just work on ourselves and not be concerned about the other person working on themselves. Thì có một điều quan trọng là trong một cuộc hôn nhân, khi mình đã hiểu cái thực hành Gnosis này rồi, thì mình sẽ quan tâm đến việc rèn luyện bản thân mình mà không bị ảnh hưởng đến cái việc là người khác rèn luyện người kia, đối tác của mình, chồng hoặc là vợ người kia rèn luyện bản thân họ như thế nào. And I would encourage you not to talk about all the time about your psychological work with your partner, or because sometimes it can start to become a little overly critical. Thì thầy muốn nói là các bạn cũng không nên nói và thảo luận quá nhiều với cả chồng hoặc vợ, với đối tác của mình về cái việc rèn luyện bản thân mình, bởi vì đôi lúc nó sẽ trở thành một cái mà nó sẽ mang tính phê phán. So we want to try to find things that create harmony in the relationship. Chúng ta muốn tìm những thứ mà tạo nên sự hòa hợp trong một mối quan hệ. But it is more or less like you're one monk with another monk, but you're practicing together. Nó giống như kiểu là hai nhà sư ở với nhau, nhưng mà mình sẽ đang thực hành cùng nhau. You will have some different ways of doing things. Mình sẽ có nhiều cách làm khác nhau. But you come together to practice this oneness of sexual alchemy, the Karma Mudra. Nhưng mà chúng ta đến cùng nhau là để thực hành một cái chung nhau, đấy là Karma Mudra. So again, when you are in a relationship that is a conscious relationship, you understand that relationship, that marriage, the purpose of it is to work on yourself. Thì khi chúng ta ở trong một mối quan hệ có ý thức, thì chúng ta phải hiểu rằng là mục đích chính của mối quan hệ này là để đánh thức tâm thức và rèn luyện bản thân. Because no matter how other people see us, there is no better psychological gymnasium than a marriage. Bởi vì là không quan trọng là người khác nhìn mình như thế nào, nhưng mà không có một cái phòng tập rèn luyện thể dục nào tốt hơn là một cuộc hôn nhân. Our partner always sees the reality of who we are. Bởi vì đối tác của mình luôn nhìn thấy rõ chân tướng của mình, chúng ta là ai, như thế nào. And to be able to practice sexual alchemy isn't just a matter of of deciding when to have sex together. Và việc thực hành phép tình dục không phải là cái vấn đề mà quyết định là làm quan hệ tình dục với nhau.
Some people may have that blessing or ease, but other people, for most people, the marriage is about dissolving resentment. Một số người thì một số cặp đôi thì cảm thấy rất là thoải mái dễ dàng, nhưng mà một số cặp đôi thì thực sự là phải làm việc rất nhiều về cái việc oán giận hận thù, Trying to create a atmosphere in the marriage where you feel a loving relationship, so that you want to make love or be together. và phải cố gắng để tạo nên một mối quan hệ một bầu không khí ở trong mối quan hệ đó, một bầu không khí yêu thương, mà để từ đấy là mình muốn muốn làm tình và muốn quan hệ tình dục, muốn thực hành cùng nhau. Whereas in normal relationships, sex tends to turn into stress reduction. Ở trong một mối quan hệ bình thường thì tình dục thường là được dùng để làm giảm stress. In the sense that the goal of both partners is simply just to have orgasm. Và cái mục tiêu của cả hai đối phương chỉ là để đạt được cực khoái tình dục thôi. So when we come together, the goal of the Gnostic marriage is to work in the sexual act to eliminate sankharas, to eliminate ego. Nhưng mà ở trong một mối quan hệ Gnostic thì cả hai đối phương đều thực hành cùng nhau, và mục đích chính của phép tình dục là để xóa bỏ, để làm tan rã những cái hành, những cái tôi. We are striving toward eliminating resentment caused by conditional love. Chúng ta muốn tiến đến cái việc là cái gì nhỉ? Xóa bỏ làm tan hết những cái sự oán giận mà xuất phát từ cái tình yêu mà đã bị điều kiện hóa. When we meditate on why we want someone to change, khi chúng ta go ahead. Khi chúng ta quan sát và thiền về việc là tại sao chúng ta lại muốn người kia thay đổi. When we meditate on why we want someone to change and why we feel resentment towards that person, we'll always see pride. Tại sao chúng ta lại muốn người kia thay đổi, tại sao chúng ta lại oán giận, thì khi mà chúng ta quan sát sâu sắc thì chúng ta sẽ thấy là đấy là do kiêu ngạo. If we're honest with ourselves, with the consciousness, we will see that it's pride in me that wants other people to be more like me. Nếu mà chúng ta thành thực với bản thân mình và có ý thức thì chúng ta sẽ thấy đó chính là sự kiêu ngạo, mà chúng ta muốn người khác phải giống mình. Pride is a very subtle ego to dissolve, because the sankhara is constantly seeking to recreate itself. Kiêu ngạo là một cái tôi mà rất là khó để tan rã, để diệt bỏ, bởi vì đấy là một cái tôi mà liên tục tìm kiếm để tái tạo, để xây dựng hình ảnh, để xây dựng lại nó. We should not confuse pride with arrogance. Mình không được nhầm lẫn giữa kiêu ngạo và arrogant là kiêu hãnh. In the tradition of the Jews and the Christians, the original sin is pride. Ở trong truyền thống Do Thái và Kitô giáo thì cái tội, cái phạm tội gốc chính là sự kiêu ngạo. The story is that Satan or Mara falls from God's grace. Câu chuyện là Satan và Mara đã sa ngã từ cái lòng biết ơn của Chúa. Because of pride. Bởi vì sự kiêu ngạo. And this represents that this is the beginning of the feeling of separation. Và đây thể hiện là cái điểm bắt đầu của sự chia rẽ, chia tách. Separation means I no longer feel one with you. Chia tách có nghĩa là tôi không cảm thấy là một với bạn. We no longer feel one.
chúng ta không cảm thấy là một. So pride actually creates the feeling of separation, of loneliness. Sự kiêu ngạo thực ra là tạo nên cái cảm giác chia tách và cô đơn. We want to be special, but we also want to feel appreciated. Chúng ta muốn đặc biệt nhưng mà chúng ta cũng muốn được trân trọng. But the consciousness doesn't need to feel special. Nhưng mà ý thức thì không cần phải cảm thấy đặc biệt. And in the level of the consciousness, we are already all one. Và nếu mà ở cái cấp bậc của ý thức thì tất cả chúng ta đều là một. You and I, if you have the experience of your Bhante or Atman in Samadhi, you will see literally that you and I and everyone in this group is you. Thì nếu mà tất cả chúng ta có những cái trải nghiệm về bản thể của mình trong lúc thực hành thì chúng ta sẽ thấy là tất cả mọi người ở trong nhóm này đều là chúng ta. So when the Buddha says everyone's face is my face, it's not symbolic. Như vậy là khi Đức Phật nói rằng là mặt của mọi người đều cũng là mặt của tôi thì đấy không phải là mang tính biểu tượng đâu. But we don't feel it. We don't feel the love for each other through the consciousness because we have pride. Nhưng mà chúng ta không cảm nhận được điều đấy, chúng ta không cảm nhận được tình yêu với nhau bởi vì cái sự kiêu ngạo. So in the practice of an alchemical marriage, it's trying to primarily keep working on eliminating that pride and lust. Ở trong một mối quan hệ mà hai người đều thực hành phép luyện kim đan thì cái mục tiêu quan trọng nhất là để làm tan rã cái sự kiêu ngạo và cái lust là gì nhỉ? Cái tính và cái dục vọng. The second reason we practice in the alchemical marriage is to create the 7 bodies of the soul. Một cái mục tiêu thứ hai mà để chúng ta có một mối quan hệ mà hai người cùng thực hành phép kim đan đấy là để tạo nên 7 cơ thể của linh hồn. This is something we'll talk about more when we have the course on Kabbalah, the course on the Tree of Life. We talk about different states of consciousness. Thầy sẽ nói nhiều hơn khi mà chúng ta có khóa học về Kabbalah và cây sự sống. Và lúc đấy thì thầy sẽ nói về các cấp bậc của ý thức. But just briefly, the temple, all churches, all temples represent the 7 bodies of the soul. Nhưng mà nói một cách ngắn gọn thì hầu hết tất cả các nhà thờ và các đền thờ đều thể hiện 7 cơ thể của linh hồn. One of the things that makes Samael Vior very unique as a master is that he restored a very, very important teaching of self-realization. Có một điều mà làm cho thầy Samael trở nên rất là gì nhỉ? Một điều rất là đặc biệt về thầy Samael là thầy đã khôi phục được cái giảng dạy về gọi là giác ngộ. That teaching is the difference between the experience of God and the incarnation of God. Và cái giảng dạy đấy chính là nói lên rõ cái sự khác nhau giữa việc là trải nghiệm Đức Chúa và hiện thân Đức Chúa. This picture on the right I took at the British Museum. This is Sumerian, a Zoroastrian priest. He is wearing a crucifix around his neck 2,000 years before Jesus. Đây là một thầy, ở bức tranh bên phải là một vị thầy tu đúng không? Và thầy ở trước ngực của mình thì có một cái thánh giá, và cái bức tranh này là 2.000 năm trước gì vậy nhỉ? So we have to understand that in Buddhism there's a teaching in Vajrayana that talks about the small pond and the great ocean. Ở trong Mật tông thì có một cái giảng dạy nói về một cái hồ nhỏ và một cái biển lớn. And
the small pond represents that we can have a type of enlightenment experience where we experience the Bhante, or we have an experience of what people call God, or even a level of shunyata. That anyone can have those experiences. Cái hồ nhỏ ở đây là thể hiện cho việc là bất kỳ ai cũng có thể có một trải nghiệm, ví dụ như là có thể trải nghiệm với Đức Chúa, có thể trải nghiệm về tính không, trải nghiệm bản thể, có những phút giây thức tỉnh như thế, ai cũng có thể làm được. To this day in the present, technically, if you're a Hindu and you can practice all 8 of the jhanas and go all the way up to the 8th jhana, you're considered enlightened. Đối với những người mà theo đạo Hindu bây giờ ấy, thì nếu mà mình thực hành 8 cái jhana và mình đi được từ jhana thứ nhất lên thứ 8 ấy, thì coi như là mình đã giác ngộ. Even though, of course, the Buddha drastically disagrees with this, right? Nhưng mà tất nhiên thì Đức Phật sẽ hoàn toàn bất đồng với cái quan điểm này. It's shamatha without vipassana. Tức là có shamatha mà không thực hành vipassana, tức là thiền minh sát. We have to understand that anyone can have the experience of God, but it's harder to incarnate the angel, the Bhante. Cái quan trọng là chúng ta phải hiểu rằng là ai cũng có thể trải nghiệm Đức Chúa bản thể, nhưng mà cái việc mà hiện thân bản thể là rất khó. And for this, the practice of higher sexuality is necessary. Và để làm được cái việc này thì cái sự thực hành tình dục cao cấp là rất cần thiết. Just as if we have an emission of semen, if we have an orgasm, we can create a physical body. But if we transmute that energy and raise it up the spine, we can create higher bodies. Cũng giống như việc là chúng ta xuất tinh và chúng ta có thể tạo nên một cái cơ thể vật chất, nhưng mà nếu chúng ta không làm cái việc xuất ra ngoài cái tinh chất và chúng ta kéo nó lên thì chúng ta sẽ có thể tạo nên những cái cơ thể cao cấp. On the tree of life, so these higher bodies have been talked about and are related to the tree of life. Những cơ thể cao cấp này liên quan đến cái cây sự sống. Let me show this here. So these 7 bodies are represented here in this Rosicrucian picture as the 7 children. Trong cái bức tranh vừa rồi thì 7 cái cơ thể được thể hiện với 7 cái đứa con chim bé. And the 7 bodies are represented here with the 7 serpents. This is a sacred Mayan stone where a man is decapitated, revealing 7 serpents emerging from his neck. Đây là một hòn đá cổ của người Maya và 7 cái cơ thể được thể hiện bởi 7 con rắn mọc lên từ cái cổ của. So in Hinduism, in Ayurveda, they talk about the higher bodies. So we don't just have a physical body, we have other counterparts, higher bodies that are higher dimensional aspects of us. We are a multidimensional being. Thì ở trong truyền thống Hindu và Ayurveda cũng nói về 7 các cơ thể cao cấp mà tương ứng với cái phần cơ thể vật chất, thì chúng ta không chỉ là một cái cơ thể vật chất này mà chúng ta là một cái thể mà đa chiều. So this is a part of Buddhism as well. It is as well as taught by the Aborigines of Australia. They both call it the rainbow body, right? Thì cái hình ảnh này cũng thể hiện một cái mà được giảng dạy ở trong đạo Phật, đấy là cái cơ thể cầu vồng mà người bản địa của Úc cũng đã nói về cái cơ thể này. This was all medieval alchemy. All the symbolism in books of medieval alchemy, other than being about the philosophical stone, it was about the creation of the higher bodies. Thì tất cả trong những sách luyện kim đan ở thời Trung Cổ thì ngoài cái việc mà nói về cái gì nhỉ? Ngoài việc nói về hòn đá chiếc học thì còn nói về việc tạo nên 7 cơ thể cao cấp. So we have a physical body, we have a vital body, we have a
emotional body, a mental body, and what's called a causal body. Thì chúng ta có cơ thể vật chất này, cơ thể cơ thể năng lượng, cơ thể khí lực này, cơ thể cảm xúc, cơ thể lý trí, và còn có một cơ thể nữa gọi là cơ thể căn nguyên. This is represented in many ancient religions. In the Mahabharata, the Bible of Hinduism, it is represented by the 5 Pandava brothers: physical, vital, astral, mental, causal. Thì 5 cái cơ thể này được thể hiện ở trong kinh Mahabharata là bởi 5 cái người anh em của Pandava như là ở trong tranh này. Amongst the Christians and the Jews, it's represented by Ezekiel's chariot. Ở trong truyền thống không phải Hồi giáo, Do Thái và Kitô giáo thì được thể hiện bởi cái Ezekiel, cái xe ngựa. The wheels here, of course, represent the sephiroths of the tree of life. Và còn thể hiện được ở trên các cái sephira, tức là những cái quả cầu ở trên cây sự sống. In most religions, the soul is represented by the chariot. Ở trong hầu hết các cái tôn giáo thì linh hồn được thể hiện bởi cái xe ngựa. So amongst the Sumerians, we see above the tree of life is this winged soul. Chúng ta có thể thấy ở cái tranh bên phải, the wing. Yes, like a wing, and you see the man inside of the winged bird at the top of the tree of life. The man inside the bird. Yes. Above the tree of life. Ở trong cái tranh bên phải thì chúng ta có thể thấy là có một con chim ở phía trên của cây sự sống, và ở cái ngực của con chim đấy thì có một người. This one is from 4,000 years ago. Đấy chính là thể hiện của cái soul, linh hồn. And to the left is the Hindu Pushpaka from the Ramayana. Thì ở bên trái chính là cái gì hả anh? Here we have Surya, the god of the sun. Surya là thần mặt trời. Cũng and là Apollo. Cái xe ngựa đang thể hiện cho cái soul, cái linh hồn, và Chúa và thần Apollo cũng thế. So the chariot represents the soul. Thì tất cả những cái hình ảnh đấy cho thấy là đều có một cái xe ngựa kéo và thể hiện cái linh hồn. So this is a picture I took inside the Grand Masonic Lodge in England of the soul, right? Thì cái từ soul ở đây là mình đang dịch là hồn hay là linh hồn, tâm hồn. We confuse about the translation of the soul. The soul means, this is a controversial subject, right? Because Buddha taught that there was no soul. Thì soul, thôi mình cứ tạm gọi là soul, tâm hồn. Anh Ham bảo là tâm hồn. Thì Đức Phật nói là không có tâm hồn. But what we're talking about isn't really a soul in the sense that it's not a self that lives beyond death. Thì cái soul ở đây nó không phải là một cái thể gì mà sống ngoài cái chết cả. This is a container that holds on to the consciousness. Mà đây chỉ là như là một cái hộp chứa đựng, và nó sẽ bám vào cái ý thức. In other words, full self-realization is when the angel incarnates in the physical body. Cái sự giác ngộ hoàn toàn xảy ra khi mà Đức Chúa hiện thân vào trong cái cơ thể vật chất. So, let's see. Soul. Okay. Yes. So, let me see how to explain this one. So the Bhante wants to incarnate in the physical body, and most people ignore in Vajrayana Buddhism that high lamas, many of them are considered the incarnations of deities. Thì cái bản thể nó muốn hiện thân ở trong một cái cơ thể vật chất, giống như là ở trong mật tông ý, thì rất là nhiều các cái lạt ma cấp cao được coi là hiện thân của một cái đấng nào đó.
So the Dalai Lama, for example, is considered to be the incarnation of Chenrezig. Thì giống như là Đức Đạt Đại Đại La Lama thì được coi là hiện thân của Quan Âm Bồ Tát đúng không? Chenrezig. Is it the Chenrezig is yeah. Is it the Avalokiteshvara? Well, Avalokiteshvara is a generalized is a general term, right? But a more specific. It's kind of like Krishna is the incarnation of Vishnu. You follow? Okay. Okay. Chen. Go ahead. So Vishnu or Amitabha is the Christ. Okay. Như vậy Vishnu hoặc là A Di Đà thì là thể hiện cho cái năng lực Kitô. Tại vì sao mình còn có nhân hồn, thần hồn. So in Vajrayana, there's this teaching, okay? So, for example, the Karmapa is said to be, he's regarded as an emanation, right, of the Buddha Amitabha, right? The Sharmapa, he's an aspect of Amitabha. Như vậy là nó giống kiểu như là khi mà ở đây thầy đang nói là Amitabha, tức là A Di Đà, khi mà họ có thể chia ra làm nhiều các cái tia và mỗi cái tia đấy thì có thể hiện thân ở một cái cơ thể vật chất khác nhau, ví dụ như là Kamapa cũng được gọi là một phần hiện thân của A Di Đà. So this tradition of recognizing these incarnations goes back to this understanding of the creation of the higher bodies. Thì tất cả những cái truyền thống mà công nhận cái việc hiện thân hay là hóa thân thì đều liên quan đến việc là tạo nên những cái cơ thể cao cấp. Putting it very simply, though, we all have these higher bodies, but they're in like a lunar state, like a potential state. It's like we have 5 cars that have no gas and no engines. Thì đơn giản mà nói thì tất cả chúng ta đều có những cái cơ thể cao cấp đấy, nhưng mà tất cả những cái cơ thể cao cấp đấy nó đang ở trạng thái tiềm năng, giống như kiểu là chúng ta đang có 5 cái ô tô nhưng mà chúng ta không có xăng, không có một tí xăng nào để chạy ô tô đấy. We have to solarize or restore these higher bodies, which means putting an engine and fuel back into them. Thì những cái ô tô này chưa có xăng cũng là chưa có động cơ, thế bây giờ chúng ta phải gọi là dương hóa những cái cơ thể đấy, có nghĩa là đặt những cái động cơ và đặt những cái xăng vào ô tô để cho nó chạy. What the solar bodies do is that the being, the Bhante, cannot really incarnate in us as we are now because the voltage, the force of that being is so strong, our physical body couldn't withstand it. We would die. Thì cái lý do mà chúng ta phải tạo nên cái dương thân gọi là cái solar body là vì bản thể không thể hiện thân ở trong cái cơ thể vật chất như chúng ta đang có này, bởi vì là cái năng lượng và cái voltage của bản thể là nó quá lớn, và nếu mà hiện thân vào cái cơ thể vật chất này thì chúng ta không chịu được. To withstand that energy, we must create the solar bodies to be able to build that bridge back to the Bhante where it can live in us. We can be one with it. Thì để mà thực sự chịu được cái voltage, cái năng lượng cao như thế thì chúng ta phải xây dựng dương thân, và bằng cách xây dựng dương thân thì chúng ta đang xây dựng cái cầu nối với bản thể và để cho bản thể có thể sống được ở trong chúng ta. So when we right now you can leave your body. Any of us can go out of the body right now, tonight. Ngay bây giờ chúng ta tối nay ai cũng có thể
xuất hồn ra khỏi cơ thể. But if you haven't created an astral body, you can't go to another planet. Nhưng nếu chúng ta chưa tạo được cái cơ thể cảm xúc thì chúng ta không thể đến được hành tinh khác. You will not be able to leave this planet. Chúng ta không thể rời khỏi cái hành tinh này. You can't handle the energy of that. Vì chúng ta không thể chịu được cái năng lượng đó. So there are. It's like a limit on a kind of a limit on the consciousness. Thì nó coi như là một cái giới hạn đối với cái tâm thức. Mm-hmm. So this is another purpose that we work with the Karma Mudra. Thì đây là cái mục đích khác mà chúng ta muốn thực hành Karma Mudra. In the six yogas of Naropa, this is called the yoga of the illusory bodies. Thì trong trong phương pháp 6 yoga của Naropa thì đây được gọi là thực hành yoga cho những thân thể phi vật chất. Because the illusory body is a kind of a bardo. Những thân thể phi vật chất thì nó là một dạng bardo, một dạng chuyển tiếp. It allows the consciousness to experience the states called the Dharmakaya, the Sambhogakaya, the Nirmanakaya. Và nó cho phép tâm thức được trải nghiệm pháp thân, báo thân và ứng thân. Mm-hmm. So this is the second reason why we practice Karma Mudra. Và đây chính là lý do thứ hai mà chúng ta thực hành Karma Mudra. Mm-hmm. So the jing, the sexual energy, must permeate the body as a result of transmutation exercises like pranayama. Cái tinh trinh phải được tràn ngập trong cơ thể khi mà chúng ta thực hành Karma Mudra. Nó giống như là kiểu như là khi mà chúng ta thực hành pranayama cũng thế. And in sexual alchemy, we create certain higher energies, certain higher vibrations that begin to crystallize và ở trong these internal bodies. Và trong thực hành phép tình dục thì chúng ta sẽ tạo nên được những cái rung động ở cấp cao này, và sau đó nó sẽ kết tinh lại để thành những cái cơ thể ở bên trong. So there's two practices I want to give everyone this week. Tuần này thầy muốn cho mọi người 2 bài tập. So one is, if you're married and you have a spouse, I want to give you this practice. Nếu bạn nào có vợ có chồng thì thầy cho bài tập này. When you're washing the dishes or when you're doing a household chore, nếu đang rửa bát hoặc làm việc nhà, I want you to concentrate like a meditation. You're going to dedicate it to your being and to your spouse. You're going to wash your dishes and you're going to say, you're going to do something, a chore, an activity that maybe your partner would normally do. You're going to do it, but you're going to reflect, I'm doing this because I love my inner God. I'm doing this because I love my wife. Thì ví dụ như là có việc nhà hay là việc nhà gì mà chồng hoặc là vợ hay là đối tác của mình hay làm thì mình có thể làm việc đấy, và vừa làm thì mình vừa quán tưởng, mình vừa nhắc nhở bản thân rằng là tôi làm việc này vì tôi yêu bản thể của mình và yêu chồng hay là vợ của mình. Reflect, I love my partner. Và quán gọi là gì nhỉ? Quán tưởng, suy nghĩ sâu sắc về việc là tôi yêu chồng hoặc là vợ của mình. Tell yourself, even if you don't feel in the mood, say it over and over. I love my wife. I love my wife. Do it as a practice when you do your chores. Nói với bản thân mình, mặc dù là nhiều khi mình chưa cảm thấy như thế, thì cứ vừa làm những cái việc nhà đấy, vừa nói với bản thân mình tôi yêu chồng, tôi yêu vợ. Or if you're not married, do it for someone else that you love. Nếu mà chưa cưới, chưa kết hôn thì có thể làm việc đấy cho một người mà mình yêu. Dedicate that to your inner God. Và dâng hiến cái việc này cho Đức Chúa nội tâm. The second practice we want to give you is this, and this is very important.
thực hành thứ hai là như thế này và rất là quan trọng. Listen carefully. Mình nghe kỹ. It's very important that everyone does this practice. You experiment with it, and I need to ask you about it when we meet again. Và thầy muốn tất cả mọi người thực hành và trải nghiệm với cái bài tập này, và thầy sẽ muốn hỏi về kinh nghiệm của các bạn khi mà mình gặp lại. This practice is called the Rakta Bija method. Đây là phương pháp Rakta Bija. Rakta Bija is an incarnation of Durga. Rakta Bija là một hiện thân của Đức Mẹ Durga. So she is a part of Kundalini. Là một phần của Kundalini. She is we related to the Divine Mother Death. Và liên quan đến Đức Mẹ mà của cái chết. So Rakta Bija is this deity here. Rakta I've seen Bija her. là vị thần này. Sometimes we think of her as Kalima, but she was called, she killed the warrior Rakta Bija, Red Drop. Thỉnh thoảng mình hay gọi là ngài là Kalima, và mẹ đã giết cái gì nhỉ? Rakta Bija, cái người chiến sĩ này. So Kalima killed the demon warrior Rakta Bija, Red Drop, because this warrior, every time he was stabbed, every drop of blood that came out of him fell on the earth and formed a new warrior of the mind. Đức Mẹ giết cái ác quỷ, các cái chiến sĩ Rakta Bija máu đỏ này, được gọi là giọt máu đỏ bởi vì là mỗi giọt máu mà rơi xuống đất thì lại hình thành nên một chiến sĩ mới cho tâm trí. So Kalima would go around and she would run very fast and lick up all the drops of blood before they hit the earth. Kalima, Đức Mẹ Kalima sẽ đi xung quanh và chạy rất là nhanh và liếm từng giọt máu trước khi nó chạm xuống đất. That's why you often see her as Kalima with a long tongue. Chính vì thế mà chúng ta hay nhìn thấy hình tướng của Kalima về cái lưỡi rất là dài. What I want everyone to do is, and make sure you remember this, during the day, all day, you're going to begin to, as you're observing yourself, there should be a feeling of peace, right? Thầy muốn các bạn nhớ rõ cái phương pháp, cái bài tập này và cách tập thì hàng ngày khi mà mình quan sát bản thân thì sẽ có một cái cảm giác bình an, đúng không? Every time that peace gets interrupted by worrying, by fear, by pride, by some kind of inner state where you stop observing yourself. Mỗi khi cái sự bình an đấy bị ngắt quãng bởi lo âu, sợ hãi, bởi những trạng thái nội tại ở bên trong khiến cho mình dừng cái việc quan sát bản thân lại. You need to pray to your Divine Mother right there to burn that inner state. Ngay lúc đấy thì mình sẽ cầu nguyện tới Đức Mẹ để đốt cháy cái trạng thái ở nội tại đấy đi. So if I'm walking down the street and and somebody drives their motorcycle right in front of me really fast, and I almost get hit, and I react by flipping them the finger. I get mad. Thì ví dụ như là thầy đang đi xuống phố và tự nhiên có ai dừng xe đánh bộp cái trước mặt thầy rất là nhanh và thầy gần như là bị đâm và thầy rất là bực mình và thầy định giơ tay lên. If I'm really observing myself, and this only works if you're observing yourself, if I'm observing myself and I feel the arising of that anger state, then I begin to take a moment to feel that anger state, to observe where is that coming from, watching where it's coming from,
Nếu mà thầy thực sự là đang quan sát bản thân thì thầy sẽ cảm nhận được cái cơn giận đấy nổi lên, và khi đó thì mình sẽ dành ra một khoảng thời gian ngắn để quan sát xem là cái cơn giận này nó đến từ đâu. And then I ask my Divine Mother Kundalini right there, quietly, to burn that ego state. Và ngay lúc đấy thì sau đó thì thầy sẽ cầu xin đến Đức Mẹ để đốt cháy cái trạng thái tức giận đó. I ask her right there to burn that. I begin to silently draw pranayama, my sexual energy, toward that feeling in the body, that anger. Thầy sẽ cầu xin đến Đức Mẹ, và ngay trong lúc đấy thì thầy bắt đầu kéo cái năng lượng tình dục của mình lên cái chỗ mà mình cảm nhận được cái cơn giận đấy. If I trust in my Divine Mother, if I trust in my internal force, the Divine Mother begins to burn at that. Nếu mà thầy tin vào Đức Mẹ, nếu mà thầy tin vào cái thế lực, cái năng lực ở bên trong, thì Đức Mẹ sẽ đốt cháy cái trạng thái nội tại đó. In the ancient times in Christianity, this was called baptism. Trong thời cổ đại, ở trong truyền thống Kitô giáo thì cái này gọi là baptism, lễ báp têm. Right. So in Christian cultures, there would be a representation where someone would pour water over the head, say, "I wash away your sins." Yes. Và trong truyền thống Kitô giáo thì trong lễ báp têm thì có một người sẽ lấy nước lên trên đầu của ai đó và sẽ rửa hết những cái Yes, Krishna was baptized in the Ganges. Krishna. Ta sẽ đổ nước vào, người ta sẽ nói rằng là tôi đang rửa tội cho bạn. Và sẽ rửa tội cho bạn. So this is symbolic of this practice, drawing the water of life up and cleaning the mind, cleaning the centers, right? Using the chi, the jing to clean the centers. Do you follow? Và đây chính là cái lễ báp têm đấy chính là biểu tượng cho cái thực hành này. Có nghĩa là mình kéo cái nước tình dục, cái năng lượng tình dục lên và mình rửa sạch cái tâm trí. In the ancient times, this practice was widely known and is actually the origin. If you still go to a Catholic church in your city, because they're everywhere, you walk in the Catholic church, there's a bowl of water, call it holy water, okay? That bowl of holy water represents the sexual energy. When you walk in, you're supposed to touch the water and make the sign of the cross. Trong thời cổ xưa thì cái thực hành này rất là thông dụng, và nếu như mà mình hay đi nhà thờ Công giáo thì rất là dễ, bởi vì là nhà thờ Công giáo thì là ở khắp mọi nơi. Thì khi mà mình bước vào nhà thờ Công giáo thì ở trước cửa thì hay có một cái bát gọi là bát nước thánh, thì mình sẽ phải chạm vào cái bát nước thánh đấy và làm cái dấu thánh giá trước khi mình bước vào. But the holy water originally represented this practice, using the excess chi, the jing, to wash away this impression. Thì cái nước thánh đấy chính là biểu tượng của cái việc là sử dụng cái năng lượng tình dục, cái tinh để làm gì nhỉ? Để rửa sạch, để rửa tội cho bạn. Để rửa đi những cái cảm giác tiêu cực đó. So this is an experiment for everyone. You need to not only do this every day, but write down your observations in a journal every day, what you notice doing this practice, okay? Thì với cái bài tập này thì các bạn không những là phải thực hành hàng ngày, mà mình sẽ viết lại xem là khi mà mình thực hành cái bài này mình quan sát được những gì, và mình sẽ viết lại trong nhật ký hàng ngày. As you begin to do this every day, you begin to clean the centers. That the three centers, the three brains begin to get cleaned of the effects of ego. Thì khi mà mình thực hành cái bài tập này hàng ngày thì mình sẽ thanh tẩy 3 cái não bộ của mình khỏi những cái trạng thái của cái tôi.
And we're also trying to dissolve the subconscious with this practice. Và mình cũng bắt đầu làm tan rã những cái tiềm thức dùng cái phương pháp này. So this is the first type of practice where we're working with our internal energies and our consciousness to dissolve self. Thì đây là cái loại bài tập đầu tiên mà mình dùng cái năng lượng ở bên trong và ý thức để làm tan rã các cái tôi. This is a stage of working with this. Và đây chính là một cái bước để làm việc với cái việc với cái này. But it must be integrated and not separate from self-remembering. Nhưng mà nó phải được kết hợp với cái việc nhớ đến bản thân, cái thực hành nhớ đến bản thân hàng ngày. You do this in self-remembering. You don't do it from your self-will. Mình phải làm cái việc này trong cái trạng thái là nhớ đến bản thân, chứ mình không làm nó từ cái ý chí của cái tôi. The consciousness has faith in itself. The consciousness has faith in the Divine Mother, that form of consciousness. The mind does not. Ý thức, tâm thức thì có niềm tin vào Đức Mẹ, nhưng mà tâm trí thì không có cái niềm tin đó. So we're going to make this experiment to try this practice of observing the attention, watching the mind, right? Without judging, without condemning what we're observing. Thì chúng ta sẽ làm cái thực hành này, thì chúng ta sẽ quan sát cái sự chú tâm của mình, quan sát một cách không phán xét và không lên án. And you're developing a relationship with your own internal Mary, your own internal Tara, your own Divine Mother, that aspect in you. Và mình sẽ phát triển cái mối quan hệ nội tại với Đức Mẹ Mary này, hay là Đức Mẹ Tara này, Đức Mẹ của riêng mình. Because if you don't develop a relationship to this energy, right, then you are awakening with your self-will. Bởi vì nếu mà mình không phát triển cái mối quan hệ với cái dạng năng lượng này thì mình sẽ thức tỉnh với cái tôi. The mind cannot dissolve the ego. Và tâm trí thì không thể làm tan rã các cái tôi được. The I cannot dissolve the I. Tôi không thể làm tan rã cái tôi. Only a superior force to the mind can dissolve the I. Chỉ có một cái năng lượng siêu việt thì mới có thể làm tan rã được cái tôi thôi. And that is what the consciousness is. Thì đấy chính là ý thức. That is what your Divine Mother is, your sexual energy. Thì đấy chính là cái vai trò của ý thức, của năng lượng tình dục của Đức Mẹ. The more you transmute, the more you work with your Divine Mother, the more you see that the Mercury is a teacher, the Christ is a teacher, this energy is a teacher. Thì chúng ta càng làm việc với chúng ta càng chuyển hóa năng lượng, chúng ta càng tập thì chúng ta càng thấy rằng là cái thủy ngân, cái năng lượng Kitô ở bên trong chính là cái người thầy của mình. So listen carefully. A central teaching in Taoism is you need to learn how to transform the Jing, which is your sexual energy, into Qi, and your Qi into Xian. Xian is the spirit, the consciousness, the Bante. Right? Thì một cái giảng dạy trung tâm ở trong đạo Lao đấy là mình cần phải chuyển hóa cái tinh thành khí, và chuyển hóa từ khí thành Shin, mà Shin ở đây chính là cái bản thể của mình. So moving your sexual force into balancing your chi. The chi moves through the three brains, and by extension through the nervous system, through the meridians, the nadis, the internal channels. Thì chúng ta sẽ thực hành, chúng ta sẽ chuyển hóa và vận cái khí lên, và sau đó thì cái khí lực nó sẽ lan tỏa ra ba não bộ, và nó sẽ lan tỏa ra tất cả các cái kinh lạc ở trong cơ thể. Okay. So we want to experiment with this practice this week. Is there any questions about this practice?
Thì tuần này chúng ta sẽ thử nghiệm với cái thực hành này. Có ai có câu hỏi gì về thực hành này không ạ? Well, could you just do like a 1-minute summary on the practice? Sure. So I am going to Starbucks and I order a latte and they don't make it correctly. They give me the wrong drink. This happens a lot over here. A lot, everywhere. They make the wrong thing. I order a hot drink, they give me a cold drink. I say humdung, no sugar. They put in a ton of sugar. Okay? But you need to practice on your pronunciation for no sugar. Is that wrong? Like no sugar. Yeah, that doesn't sound like no sugar. Like wrong. Humdung? It's not right? No? Okay. Maybe that's why. Maybe that's why I'm getting it. Không Không đúng. Yeah. Yeah. Humdung? No. It means wrong, what you said. Yeah, it means wrong. So they're doing it wrong. Okay. That would explain why this is happening. That would explain it then. It makes a lot of sense. Finally. That is so Wow. So you order a drink, it comes wrong, and inside you feel irritated, right? So in that moment, I feel irritated because I feel entitled to have it my way, right? Yeah. So there's nothing wrong with going back and asking them to do it again, but the problem is the feeling inside, right? Getting identified with it, because there's a feeling of pride there that feels that I am important. Like, you need to do this because I'm important in some level, right? Mm. So I am observing myself. I catch this. I see this, and I stay conscious in this for a moment, and I look for, where is this coming from? What center is this coming from? Where inside does this come from? Is this arising from? I'm watching for it. And I'm being completely honest with myself, whatever I feel inside. You want to translate any of that? Yeah, okay. I'm ready. Tom nói là thầy có thể tóm tắt lại 1 phút cái thực hành này không? Thì thầy mô tả lại cái thực hành như sau, là ví dụ như là thầy đang đi vào Starbucks và thầy gọi cà phê và người ta đưa cho thầy cái loại cà phê không đúng ý của thầy, và thầy bắt đầu cảm thấy rất là khó chịu vì mọi thứ không đúng như ý của mình. Thì thầy có thể quay lại và bảo người ta sửa cái cốc cà phê đấy, nhưng mà quan trọng là cái cảm giác ở bên trong thầy đã đồng hóa với cái cảm giác và cái sự kiêu ngạo của mình, cảm thấy là mình quan trọng và người ta phải làm cà phê theo đúng ý mình. Thì lúc đấy nếu mà thầy đang quan sát bản thân mình thì thầy sẽ bắt được cái khoảnh khắc đấy. Khi đó việc mình làm là mình sẽ ý thức về cái cảm giác đấy, cảm nhận nó trong một khoảnh khắc, trong một lúc. Sau đó thì mình sẽ tìm xem là cái cảm giác đấy nó đến từ đâu trong cơ thể, và mình tiếp tục quan sát cái cảm giác đấy, và mình sẽ hoàn toàn thành thật với bản thân mình, bất cứ cái gì mà mình cảm thấy và bất cứ ở đâu. So it's a self-inquiry practice, yes? Thì nó là một cái thực hành về tự khám phá. You have to understand, if you want to awaken, you cannot be pretentious. You cannot pretend anymore that you are spiritual. We are not spiritual. Thì mình phải hiểu rằng là nếu mà mình muốn tỉnh thức thì mình không được giả vờ. Mình không được giả vờ là mình là một người tâm linh, một người tu hành. Mình không làm như thế. We are not trying to be bad. We are not trying to be good. We are just trying to be honest and awake. Chúng ta không cố gắng tốt, chúng ta cũng chẳng cố gắng xấu. Chúng ta chỉ cố gắng thành thật và có ý thức thôi. We are not trying to be good people and be seen as good people. We are trying to be authentic and true. Chúng ta không cố gắng trở thành người tốt hoặc là muốn được nhìn nhận là người tốt. Chúng ta chỉ là những con người rất là thành thật thôi, rất là thật.
When I hear your observations, I'm not looking for, oh, I saw that I was really very, giving. The reality is we are often not like this. So here we come to the last part of the practice. This is important because the last part is you have to be willing to be conscious and aware of of your ego state and completely own it and accept it without avoiding it, without trying to resist it in any way. Thì tiếp tục cái bài tập lúc nãy, thì cái phần cuối là cái phần quan trọng nhất. Đầu tiên là mình phải có ý thức, mình phải cảm nhận, nhận biết được cái trạng thái của cái tôi đấy, ví dụ như là sự khó chịu ở đây chẳng hạn. Mình thực sự là chấp nhận nó, mình không né tránh và mình cũng không chống lại cái cảm giác đấy. So you can see that in the practice we did today, sometimes you feel resistance just being present with someone, right? You feel defensive. Thì ví dụ như là trong cái bài tập hôm nay thì thoảng chúng ta sẽ cảm thấy là mình hơi chống lại hoặc là mình hơi phòng thủ khi mà mình quan sát đối phương. What we're trying to do here is I feel my pride, I feel where it comes from. I'm not trying to minimize it, and I'm not trying to minimize it and make it okay, and I'm not trying to judge myself and make it worse. Do you follow? Nhưng mà ở trong cái bài thực hành này có nghĩa là khi mà mình đang ở trong hoàn cảnh đấy thì mình cảm nhận cái sự kiêu ngạo của mình không cố gắng là làm giảm thiểu cái sự kiêu ngạo đó đi, mình cũng không cố gắng là phán xét cái sự kiêu ngạo đấy. You cannot think about the impression, you just must feel it honestly. Và mình không được nghĩ về cái ấn tượng đấy, cái cảm giác đấy, mà mình phải cảm nhận nó. You're not analyzing it intellectually. That's not what we're doing. Và mình không phân tích nó theo cách lý trí, mình không làm việc đó. Most ego states at their source are emotional. Hầu hết tất cả những cái trạng thái, các cái tôi thì đều mang tính chất cảm xúc. So I see the pride rise up. It's a very subtle emotional state. Và khi mà cái sự kiêu ngạo nổi lên thì nó là một cái trạng thái cảm xúc rất là tinh vi. And when I'm very honest about it, I can say to my Divine Mother, right there, the coffee house, right? Please, Divine Mother, please burn this pride. Và ngay tại cái quán cà phê đấy, khi mà mình đã rất là thành thật với cái cảm xúc của mình, thì lúc đó thì mình sẽ cầu xin đến Đức Mẹ. Đức Mẹ xin hãy đốt cháy cái sự kiêu ngạo này. Divine Mother Kundalini, Divine Mother Kalima, come burn this pride. Thì mai Đức Mẹ Kundalini, Đức Mẹ Kalima hãy đến và đốt cháy cái sự kiêu ngạo này. And I'm receiving the new drink, and I'm at the same time breathing up the sexual energy toward my emotional center where I feel that ego state and burn and allowing the Divine Mother to move that energy there to dissolve it. Và ví dụ như là lúc đấy thì thầy vẫn đang đứng ở quán, mình vẫn có thể đứng ở cái quán cà phê, mình vẫn đang nhận lại cái cốc cà phê và mình sẽ hít một hơi, kéo cái năng lượng tình dục lên cái chỗ mà mình đang cảm nhận được cái sự kiêu ngạo đấy, và để cho Đức Mẹ có thể vận chuyển cái khí ở đấy để có thể đốt cháy cái sự kiêu ngạo đấy. And this is the key where you need to really pay attention. In the moment when you're acting with your consciousness, you're observing yourself, you're asking your Divine Mother to do this. Do you watch what happens? Do you watch what happens and notice what happens? Và đây là một cái điểm mấu chốt, là khi mà mình đang ý thức, mình đang tương tác với cái ý thức để đốt cháy những cái trạng thái, cái tôi đấy, thì mình có đang quan sát không, và mình có để ý được là những cái gì đang xảy ra trong cái lúc mà mình dùng ý thức để đốt cháy cái cảm giác đấy không. We're not used to watching what happens, we're used to analyzing with the mind. Bởi vì là chúng ta không quen với việc là
quan sát những gì xảy ra mà chúng ta quen với việc là phân tích những gì xảy ra với tâm trí. Watch what happens. Thế thì chúng ta chỉ quan sát thôi. For me, I notice a slight elevation in consciousness. Và khi mà thầy thực hành cái bài này thì thầy sẽ để ý một chút, gọi là gì nhỉ, tăng cái ý thức của mình được tăng lên. Unless if I'm really identified with it, and if you're really identified with an emotion, you're not observing yourself. Trừ khi là thầy quá là đồng nhất mình với cái cảm xúc đấy, còn trừ khi là thầy quá đồng nhất mình với cái cảm xúc đấy, mà khi mà mình làm việc đấy thì có nghĩa là mình đang không quan sát bản thân rồi. You cannot be really in self-remembering and be identified with something at the same time. It doesn't work. Mình không thể là vừa nhớ đến bản thân, vừa quan sát bản thân mà lại đồng nhất mình với những cái cảm xúc như thế. Self-remembering stops the identification with an inner state. Cái việc nhớ đến bản thân sẽ chặn lại mọi cái sự đồng nhất hóa mình với những cái trạng thái nội tâm. So we practice this red drop method every day during the day as much as we can till we see each other again. Thế thì tuần này chúng ta sẽ thực hành cái phương pháp gọi là phương pháp giọt máu đỏ này cho đến khi mỗi ngày, hàng ngày, cho đến khi mình gặp lại nhau tuần sau. And after all the little irritations at work during the day, you do it, and you come home at the end of the day, you write down what you noticed. Và ví dụ là khi mình đang thực hành ở cơ quan chẳng hạn, thì có những cái khó chịu nhỏ nhỏ mình thực hành, và sau đấy thì cuối ngày mình về nhà mình viết lại những gì mà mình đã quan sát được. And here's how you begin to use your life as a internal work. Và đây là cái cách mà mình sử dụng cuộc sống làm nguyên liệu cho cái việc thực hành ở bên trong. Mm-hmm. So my hope is that everyone will experiment with this to notice what happens as you do this. Thì thầy hy vọng là mọi người thực hành cái này và để ý xem là có quan sát xem là những thứ đã xảy ra. Is that practical, Tom? Okay. You feel it when you're cracking back sometimes, right? Yeah. You know, last week when I came in and you cracked my back, I don't feel like you did a very good job at all. At all. I'm not even sure it's why I've been coming here for the last year. This is not a good place. That'd be a nice comment, Robert. If I got that, that'd be a nice one. It's a nice word right there. See. I just want to keep coming here mostly to complain. That's now you're getting there. That's better. Yeah. So part of it's the adjustment, part of it's the complaining. Most of us are complaining. Just a small part is the adjustment. I see. Do you mind if I say a little something about this practice? Mm-hmm. The first time that I started practicing this, I didn't listen very carefully to the instructions, and I observe a negative state in myself, and I was, very much judging that state, very angry with myself for having that negative state, and so I thought, I'm going to use this practice to get rid of that negative state, and all I did is create more and more tension and frustration, and it took me a long time to understand that the energy of the Divine Mother is not that frustration, but it's me letting go, and that she's going to do this work with compassion and love, not because of me trying to force myself. I think you said that already, but I just want to make sure nobody makes that mistake that I was making. No, it's good to have your insight about this. That's what I'm looking for. Is that people share what they're noticing with this. I'll say it in Vietnamese. Yeah, do that, please. Anh muốn chia sẻ kinh nghiệm cá nhân là khi anh mới bắt đầu tập cái bài tập thầy vừa nói thì anh ngày xưa anh hiểu theo kiểu là
anh đang tự quan sát và anh thấy rằng là có một cái cảm xúc tiêu cực nó nổi lên trong tâm, và anh bảo trời ơi, anh phải giải quyết cái cảm giác này, thì anh sẽ giết nó bằng và cái ý niệm của anh nó rất là sân hận với bản thân, rất là căng thẳng mà rất là phản xét luôn là thế này là tiêu cực và anh phải giải quyết. Và anh càng tập như thế thì anh càng không giải quyết được và càng ngày càng căng thẳng và càng ngày càng thất vọng với bản thân. Cho đến một thời gian rất lâu, mấy năm, thì anh mới nhận ra là tại sao thầy nói rằng là mình phải ý niệm rằng mình đang cầu nguyện cho Đức Mẹ giải quyết cái này. Tại vì nếu cái ý niệm của mình là tôi sẽ giải quyết bằng cái sân hận với bản thân thì không bao giờ tôi làm được gì, tôi chỉ phản xét bản thân thôi, nó không giải quyết được gì. Thì khi mình ý niệm rằng mình đang cầu nguyện cho Đức Mẹ, cái mục tiêu của cái đấy là để mình phá vỡ cái ý niệm là tôi đang làm việc này, tôi sẽ thay đổi bản thân mình, tôi sẽ dập cái cảm xúc tiêu cực này. Mình không muốn làm như thế. Cái việc mà tôi phải làm là đầu hàng, là thả lòng, và mình cầu nguyện, mình xin Đức Mẹ làm việc đó hộ cho mình để tránh mình bị rơi vào cái trường hợp phản xét bản thân. Để khi mình đang giải quyết cái cảm giác tiêu cực thì mình giải quyết bằng một cái cảm giác tình yêu và từ bi, chứ không phải